Xin chào các bạn từ thành phố Medellin của Colombia. Như các bạn đã biết thì thành phố này chính là đại bản doanh của trùm ma túy nổi tiếng toàn thế giới Pablo Escobar. Và cũng chính ở đây có một quận là quận đã từng là quận nguy hiểm nhất thế giới, quận bạo lực nhất thế giới. Và hiện nay mình đang ở quận đó. Bây giờ chúng ta sẽ đi khám phá quận này xem hiện nay cái tình trạng an ninh đấy như nào, vậy hiện nay người dân người ta sống ra sao nhé. Chúng ta đang nói đến quận 13, một quận trứ danh trong lịch sử tội phạm của Colombia và của thế giới nữa. Quận này được xây dựng vào những năm 60, những năm 70, khi nhiều gia đình phải chạy trốn để tìm một nơi trú ẩn mới khỏi sự uy hiếp của các băng đảng nơi khác. Vào những năm 80 và 90, nơi đã trở thành trạm trung chuyển cũng như đại bản doanh của việc buôn bán ma túy, vận chuyển ma túy và việc thanh toán nhau giữa các băng đảng. Nhờ địa hình khá hiểm trở, xung quanh toàn đồi núi và có rất nhiều điểm để có thể chạy trốn. Tại thời điểm đó, khu vực này được cai quản một cách rất là nghiêm ngặt và ai muốn vào đây phải được sự đồng ý của những tay trùm băng đảng. Và đây là quận thường xuyên xảy ra những cuộc xung đột, những cuộc thanh toán đẫm máu giữa các băng đảng buôn bán ma túy với nhau. Cũng vì lý do đó mà quận này được coi là quận nguy hiểm nhất thế giới. Phải nói thật lòng là khi về đây cũng hơi run run một chút, tại vì các bạn biết là ngay ở trong thành phố Medellin thôi cũng có rất nhiều những người nghiện hút, họ đi lang thang ở thành phố. Mà thông thường ở trên những cái khu đồi núi cao này ấy, thì là tình hình nhiều khi đã còn nhạy cảm hơn rất nhiều. Cũng giống như khắp nơi ở Colombia, các bạn thấy đấy, khi vào đây cái thứ đầu tiên đập vào mắt là những hình graffiti rất ấn tượng, rất là đẹp nữa, được vẽ ở khắp nơi. Không biết là điều gì sẽ chờ đợi chúng ta ở phía trước trong cái quận này. Một cái quận từng được coi là quận nguy hiểm nhất thế giới, ở thành phố nguy hiểm nhất thế giới. Các bạn có tưởng tượng được cái mức độ nguy hiểm ở đây nó như thế nào. Chúng rất là loè loẹt, ở đâu cũng đủ loại hình, loại câu chữ. Cầu thang này cũng được sơn rất nhiều màu, rất là đẹp. Nhưng mà trên này có vẻ không được sạch sẽ thoáng đãng lắm. Chỗ này khá là nhạy cảm. Thôi tốt nhất là xuống khỏi đây. Đây là một chút toàn cảnh của cái quận này. Quận này rất là rộng. Đây có vẻ như một nhà hàng hay một quán bar. Có hai bàn tay trông cũng khá là có thể là thú vị, có thể kinh dị đối với một số người. Và đây chính là nhân vật chính khiến cái quận này trở thành quận nguy hiểm nhất thế giới trong nhiều năm trở về trước. Người Colombia nói chung là rất có năng khiếu về nghệ thuật và cũng rất có một cái cảm thụ về nghệ thuật, tại vì đâu các bạn thấy cũng toàn những bức tranh, những bức tượng nghệ thuật rất là đẹp mắt. Việc vẽ các bức tranh graffiti trên các bức tường này còn có mục đích nữa, đó là để làm che đi những các vết đạn còn sót lại trong những cái cuộc giao tranh của nhiều năm về trước. Và nếu các bạn để ý kỹ thì sẽ thấy trên các bức tường vẫn còn rất rõ nhiều vết đạn nham nhở còn sót lại. Cả cái quận này nằm trên một quả đồi rất là cao, việc đi lại đối với người dân cũng khá là vất vả. Do vậy mà trong những năm gần đây, ở đây người ta xây thêm thang máy để cho người dân đi lại cho thuận tiện hơn. Có một sự thay đổi khá là lớn lao và ngoạn mục. Chung cơ sở hạ tầng ở đây cũng khá là ổn. Ở khu này được xây dựng rất là nhiều. Và một điều quan trọng hơn nữa là khách du lịch bây giờ cũng đã dần dần quay trở lại khu vực này. Đây có rất nhiều hàng quán, quán xá bán các cái dịch vụ dành cho khách du lịch. Có vẻ như ai cũng muốn về đây để tìm hiểu xem cái quá khứ khá là hào hùng và đáng sợ của cái quận này. Đây các bạn thấy hai bên đường. Bên trái này là các sạp hàng, bên phải này là thung lũng và các nhà dưới là những nhà dân. Hai bên đường này là đa số là toàn các sạp hàng.
Và ngoài ra là các hình graffiti rất là đẹp mắt nữa, một điều không thể thiếu ở đây. Và chỉ đi xung quanh đây thì việc ngắm các hình graffiti này nó cũng là một thú vui, là một điều các bạn làm có thể không thấy chán. Tại vì rất nghệ thuật và rất là đẹp. Bạn đây thì hiếm ở đâu mà có những cái hình graffiti nghệ thuật và đẹp như này. Và phong phú. Không chỗ nào cũng có. Trong đây còn một cái phòng như một cái ma trận, trông rất là đẹp, màu mè. Đây thực ra là một cái khu để câu tiền khách du lịch. Nếu bạn vào đây thì bạn có thể quay phim chụp ảnh thoải mái và phải trả một số tiền nho nhỏ. Where are you from? I'm from Vietnam. What's your name? Vietnam. Mateo, mucho gusto. My friend, this is the money for soda for you. Porfa. Yes? Money for soda. Money. Only for soda. Money, yes, money. Soda. Money. Yeah. Money. My friend, soda, yeah. Ui giời. Và những cậu bé này thì khách du lịch, do vậy mà chạy ra xin tiền. Money. ¿Qué le dices? Give me some money. Đây là các cái con ngõ của người dân. Những cái bậc thang này dẫn lên những cái ngôi nhà, cái tòa nhà rất là cao ở bên trên kia. Và nếu nói về các bậc thang thì các bạn hãy xem và chiêm ngưỡng các bậc thang này. Rất là đẹp, rất là cầu kỳ. Đây chỉ là những bậc thang thông thường mà dẫn lên những ngôi nhà của người dân thôi. Tuy nhiên họ bỏ ra rất nhiều công sức để trang trí, rất là bắt mắt. Còn đây là những bậc thang có quốc kỳ của nhiều quốc gia. Bây giờ chúng ta thử đi lên bên trên cao kia xem nào có thấy gì thú vị không. Trong cái cờ này quen. Để tìm một cái cờ Việt Nam ở Colombia. Mỗi bậc thang là hình 1 hoặc 2 lá cờ của các quốc gia khác nhau. Và bên cạnh đó là một câu gì đó khá là vui, một câu ngắn thôi, nhưng mà có một ý nghĩa vui. Hola. Ini. Gracias. I don't know. No. Hai em bé này chắc là nhờ lắp ráp hộ cái xe đồ chơi này. No. Và chỉ với một vài năm trước thôi thì việc đi lại ở trong cái khu vực này là một điều không thể tưởng tượng nổi. Đặc biệt là với khách du lịch. Tuy nhiên các bạn thấy cuộc sống người dân hiện nay diễn ra một cách bình thường hơn. Có vẻ như họ đã sẵn sàng bước vào cuộc sống mới. Và bên cạnh đó là những hình graffiti rất là tuyệt vời. Nói chung cuộc sống ở dưới cái khu vực mà có nhiều khách du lịch qua lại này khá là yên ổn và không hề có bất kỳ một cái tệ nạn xã hội nào, không hề có những người vô gia cư, những người nghiện hút đi qua lại ở xung quanh đây. Có thể là do là đây là một cái khu mà có nhiều khách du lịch lui tới và cuộc sống của các bạn trẻ diễn ra một cách rất nhộn nhịp.
thể nói là cái khu vực nguy hiểm nhất thế giới này cũng đã thay đổi bộ mặt của mình và chiều hướng tích cực hơn rất là nhiều. Như các bạn thấy đây là hai bên đường ở khu vực mà có đông khách du lịch qua lại thì là có đủ các loại hàng hóa, cái đồ lưu niệm, đồ ăn uống để phục vụ khách du lịch. Có vẻ như là sự quan tâm về quá khứ của cái khu vực này cũng rất là lớn lao. Ở trong cửa hàng này chính là một cái viện bảo tàng nho nhỏ về cái lịch sử và quá khứ đẫm máu của cái quận 13 này. Trên đây ghi lại các hình ảnh của ngày xưa và những hình ảnh được ghi lại trong cái chiến dịch gọi là chiến dịch Orion mà quân đội quốc gia và cảnh sát Colombia đã thực hiện để giải phóng cái quận này và nhiều cái quận khác của thành phố Medellin khỏi các lực lượng vũ trang, các thành phần tội phạm đã chiếm đóng các cái khu này để làm đại bản doanh, làm cơ sở buôn bán ma túy, vận chuyển ma túy và những các việc bất hợp pháp khác của mình. Para el médico Álvaro García Carvajal, director de la unidad. Hiện nay thì quận 13 này đã có một cái diện mạo hoàn toàn khác và tình hình an ninh ở đây cũng được cải thiện rất là nhiều, rất là đáng kể. Đây là một quận rất là rộng, một trong những quận rộng nhất ở thành phố Medellin và có một cái đường biển thông qua biển Caribe. Chính do cái địa hình như vậy thì nên là đây là một cái địa điểm rất là lý tưởng và yêu thích của các băng đảng. Và ai kiểm soát được những quận này thì là sẽ kiểm soát được toàn bộ đường dây buôn bán ma túy. Tuy nhiên không phải chỗ nào cũng là điểm an toàn ở cái quận này cho tới thời điểm hiện nay. Tại vì là như bạn biết thì ở Colombia là cái tình hình buôn bán ma túy và sử dụng ma túy vẫn còn rất là phổ biến. Do vậy mà ngay cả ở đây cũng có những nơi mà còn khá là nhạy cảm và cũng có thể là nói là nguy hiểm cho khách du lịch nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ rời khỏi cái khu vực mà có nhiều khách du lịch qua lại để tiến sâu vào bên trong khu dân cư ở đây để xem cuộc sống của người dân hiện nay ra sao. Như bạn thấy thì nhà cửa ở đây họ xây nhưng mà họ không chát như của mình, mà cuộc sống nói chung là vẫn còn khá là khó khăn. Không ngờ được rằng đây đã từng là nơi nguy hiểm nhất ở thành phố nguy hiểm nhất thế giới. Nói chung là khó có thể tưởng tượng được cái tình trạng của cái thành phố này hoặc là của cái quận này trong cái giai đoạn mà nó bị xâm chiếm mà bị cai quản bởi các băng đảng ma túy ở đây. Và càng đi sâu vào thì các bạn càng có thể thấy rõ cái cuộc sống thực tại của người dân ở đây. Trừ những cái nơi mà được trang hoàng lộng lẫy, được trang trí rất là đẹp, bởi vì ở đó có nhiều khách du lịch qua lại, thì ở đây chúng ta thấy rõ cuộc sống người dân cũng còn khá là khó khăn. Và những cái cảnh này vẫn còn có thấy rất là nhiều. Ví dụ người đàn ông này đang đi nhặt rác để kiếm sống. Nhưng mà cảnh khi nhìn xuống thì rất là đẹp, một cảnh tượng, toàn cảnh rất là ấn tượng. Người dân đây mặc dù là khá quen với khách du lịch rồi, họ không phản ứng gì cả, nhưng mà ở đây họ cũng khuyến cáo là không nên đi quá sâu vào những cái nơi nhạy cảm. Chỉ đi một là những nơi có nhiều khách du lịch qua lại hoặc là những khu ven ven đó thôi. Tại vì xung quanh đây
cũng vẫn còn rất nhiều hậu duệ của Pablo Escobar, có nghĩa là những người mà vẫn sử dụng và buôn bán ma túy. Những bậc thang lên các ngôi nhà hẹp, nhỏ và rất là cao. Các bạn có thể đi khoảng tầm có khi nửa tiếng và thậm chí hơn nữa thì mới có thể lên được đến đỉnh. Người dân vẫn sống một cuộc sống hết sức bình thường và không thể ngờ được đây là những hình ảnh về một khu mà được coi là một nơi nguy hiểm nhất thế giới từ nhiều năm trước. Và cũng chính quận này có một món kem hoa quả được coi là loại kem ngon nhất ở Colombia. Kem họ làm một cách rất đặc biệt, cho vào một cái hộp như này và sau đó đông lạnh lên. Đây là những người nổi tiếng đã từng đến đây ăn cái loại kem này, và bây giờ đương nhiên mình sẽ thử xem là nó ăn nó ra sao. Kem loại hoa quả rất là ngon, ở đây có rất nhiều loại hương vị hoa quả, các bạn có thể tùy chọn và giá rất là rẻ nữa. Và đây có một món nữa cũng rất đáng thử, mà cái món này chỉ có ở cái khu vực này thôi của Colombia, không có bất kỳ một nơi nào khác. Và cô gái này đang bán cái món đó. Bật mí với các bạn, ở đây là một loại côn trùng. Loại côn trùng này có cái tên khá là đặc biệt. Và như đã nói thì chỉ có ở Colombia. Và cô này cô đang giới thiệu cái món này. Các bạn có đoán được đây là loại côn trùng gì không? Khi nhìn qua cái bao bì này. Bây giờ mình sẽ mua một túi để thử xem ăn nó ra sao. Và đây chính là loại kiến. Kiến này có tên rất đặc biệt, đó là kiến mông to. Loại này được ăn như một loại snack, một loại ăn vặt mà họ bán rất nhiều trên đường phố ở khu vực này. Món này mình không tìm thấy ở thủ đô Bogota và chỉ có ở khu vực này thôi. Bây giờ sẽ thử xem cái loại thức ăn đường phố này, một loại thức ăn vặt này giờ ra sao. Mà hình như cái loại kiến này chỉ có ở Colombia, và mình nhớ không nhầm thì đây là lần thứ hai mình được ăn kiến. Lần thứ nhất là được ăn trứng kiến, món trứng kiến rất nổi tiếng ở Lào. Bây giờ được ăn kiến lần thứ hai. Và đúng với cái tên của nó, các bạn hãy xem đi. Kiến này nó có cái mông rất là bự, mông chắc phải gấp đôi gấp ba cái thân người, cái đầu của nó. Bây giờ ăn thử xem ra sao. Rất là ngậy. Người ta đã chiên giòn cho tí muối vào rồi, có vị mặn mặn, rất là ngậy. Và cái phần ngậy đấy thì nó xuất phát chủ yếu từ cái mông của con kiến này, tại vì ở đó hầu hết có thể là đó là cái bộ phận chứa nhiều protein nhất, nhưng mà ăn khá là ngon, thơm, ngon chứ không có vị gì tanh hay là một cái vị gì khó chịu khác của một con côn trùng cả. Thơm, giòn, ngon. Các bạn tưởng tượng như là ăn con ong ấy, nếu mà bạn nào đã từng ăn ong chiên ấy thì sẽ cảm thấy cái vị của nó rất là dễ ăn và ngon. Cho các bạn nhìn lại một lần nữa.
Cái đầu của nó thì chắc là bằng 1/3, 1/4 cái thân thôi. Rất là to. Thật không hổ danh đây là con kiến mông to.